tùng dinh dinh tùng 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 dinh dinh Tết Trung Thu em rước đèn đi chơi. Rồi bây giờ con quăng hết lồng đèn của mẹ luôn. Trời ơi, đèn á con. Bò nhúng giấm nhúng giấm nhúng giấm, bò nhúng giấm nhúng giấm nhúng giấm. Hai cha con đang ngồi chơi game nè ông bà cửa chiếu ơi. Ran cũng ngồi chơi game luôn nè. Ran cũng có cái máy chơi game nè ông bà cô chú ơi. Chơi game thích quá ta. Chơi game với ba mình vui không? Múc lớn lên hai cha con cùng nhau chơi game nha. Ôi con khỉ nó nhảy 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 kìa Ran ơi. Ran tại cũng bấm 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 kìa. Tết Trung Thu em rước đèn đi chơi. Ran, Ran đừng chơi tạt dép nữa. Lồng đèn nè, lồng đèn Trung Thu nè. Ran ơi. Hồi năm ngoái lúc con còn nhỏ con chơi lồng đèn đó. Bây giờ mẹ làm lồng đèn cho Ran nè, đẹp chưa? Lồng đèn Việt Nam đó. Tết Trung Thu em rước đèn đi chơi. Rồi mê, mê chơi tạt dép rồi. Trời ơi. Thôi dép vô không chơi, chơi bạch chơi lồng đèn đi. Nè con cầm nè. Nè con cầm lên. Con cầm cái cây này này. Nè con cầm đây nè. Cầm đây. Tùng dinh dinh tùng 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 dinh dinh. Tùng dinh dinh tùng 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 dinh dinh. Tết Trung Thu em rước đèn đi chơi. Em rước đèn đi khắp phố phường. Lòng vui sướng với đèn trong tay. Em mua ca dưới ánh trăng rằm. Đèn ông sao với đèn ca chép. Đèn thiên nga với đèn bướm bướm. Em rước đèn để đến cung trăng. Rồi anh thích lồng đèn nè bà ba ơi. Bây giờ mẹ treo lồng đèn ở đâu cho con chơi đây. Đèn xanh lơ với đèn tim tim. Wow, mê lồng đèn đứng được luôn. Đi ra đây chơi, đi. Đèn xanh lơ với đèn tim tim. Giờ mẹ đang suy nghĩ coi mẹ treo ở đâu cho con nè. Rồi, trời ơi, mẹ treo lồng đèn cho Ran, Ran quăng rồi ông bà cô chú ơi. Rồi bây giờ con quăng hết lồng đèn của mẹ luôn. Trời ơi. Đèn xanh lơ với đèn tim tim. Rồi bây giờ làm gì? Rồi quăng luôn. Trời ơi. Rồi. Vậy là mất tiêu rồi. Ba cái lồng đèn mất tiêu rồi. Bây giờ phải làm sao? Đó Ryan. Sao quăng lồng đèn của mami? Tại sao quăng lồng đèn của mami? Thích quá hả? Mẹ mình treo lồng đèn cho mình chơi thích quá. Tùng zing zing cắt, tùng zing zing. Wow, yeah. Ran cầm lồng đèn rồi, rồi lại bỏ lồng đèn của mẹ nữa rồi. Mất tiêu rồi.
Thích quá hả? Mẹ mình treo lồng đèn cho mình chơi thích quá. Tùng zing zing cắt, tùng zing zing. Wow, yeah. Ranh cầm lồng đèn rồi, rồi lại bỏ lồng đèn của mẹ nó rồi. Mất tiêu rồi. Mất tiêu rồi Ranh. Ranh khóc hả? Lồng đèn nè, từng zing zing. Đèn á con. Từng zing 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 zing. Lồng đèn á con, bên trong là đèn nè con. Đèn nè, không có sự nè. Hello, hello Kitty á. Giống hồi nhỏ con chơi á, bây giờ con lớn rồi. Lồng đèn á, con đừng sợ nha. Lồng đèn nó giống như nè, nó giống như cái lồng đèn giấy nè. Mà thay vì bằng giấy thì bây giờ nó có pin. Có pin với có nhạc. Nhạc con. Có pin với có nhạc chơi nè. Giờ mẹ mở nha. 1, 2, 3. Để con cầm nó chơi đi. Để con cầm nó chơi đi. Mẹ để đây nha. Đó, thấy chưa? Nó có đèn, có nhạc, nó vui lắm á. Đó, con thấy chưa? Nó có đèn đẹp lắm. Mình đừng có sợ, mình chơi nha. Còn đây là lồng đèn giấy nè con. Một cái lồng đèn pin với ba cái lồng đèn giấy nha con. Giỏi, giỏi, Ren dũng cảm, Ren không sợ nữa rồi. Rồi gỡ lồng đồ kêu mẹ dục rồi. Thôi giật đứt dây con mẹ. Rồi hết rồi, hết rồi, hết rồi. Hết rồi, hết rồi. Chị treo lên thôi. Mẹ treo lồng đèn lên thôi. Tùng zing zing, tùng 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 zing zing. Cái lồng đèn này nó ồn quá. Hồi nhỏ ra anh cũng sợ, bây giờ lớn lên là anh cũng sợ luôn. Còn lồng đèn giấy thì ra anh chơi, ra anh không có sợ. Thấy con? Lồng đèn giấy thì mình chơi, mình không có sợ nha. Thích quá. Tết Trung Thu em rước đèn đi chơi. Ran chơi cút bắt. Ran chơi 50 với ba. Come and get you. Rồi bị ba bắt rồi, bắt được Ryan rồi nha. Bắt
được rồi. Chết rồi, bắt được rồi. Bắt được rồi. Get ya. Chết, bị bắt rồi. Bị ba bắt rồi. Wow, được ba mình thương quá ta. Được ba mình thương quá ta. Trời, nhúng nữa. Bò nhúng giấm. Bò nhúng giấm. Nào lại nhúng. Bò nhúng giấm đâu? Bò nhúng giấm. cười. Khoái. Bò nhúng giấm. Bò nhúng giấm. Bò nhúng giấm đâu? Này là voi nhúng giấm rồi. Ôi trời, rồi thôi, nắm tóc ba đau quá rồi. Voi nhúng giấm, voi ơi. Voi nhúng giấm. Voi nhúng giấm. Ren chơi lồng đèn nè bà cô chú ơi. Lồng zing zing cắt từng zing zing. Từng zing zing cắt từng zing zing. Wow, hảo mừng. Mẹ treo lồng đèn lên cái cây bông. Ryan chơi, Ryan phá của mẹ rồi. Thích không? Thích lồng đèn Việt Nam không? Mốt con về Việt Nam mẹ dẫn con đi mua lồng đèn nha. Nha em bé ơi. Nghiên cứu gì? Nghiên cứu cái lồng đèn. Tết Trung Thu rước đèn đi chơi. Em rước đèn đi khắp phố phường. Lòng vui sướng với đèn trong tay. Em mua ca dưới ánh trăng rằm. Tùng zing zing cắt tùng zing zing. Tùng zing zing cắt tùng zing zing. Nhúng đi rồi anh, nhúng đi. Nhúng. Bò nhúng giấm. Làm bò nhúng giấm cho mẹ coi. Bò nhúng giấm. Bò nhúng giấm. Nhúng. Bò nhúng giấm. Bò nhúng giấm. Wow. Nhúng giấm luôn. Wow. Awesome. Một, hai, ba. Bò nhúng giấm. Bò nhúng giấm. Bò nhúng giấm. Nhúng. Jumping. Ôi rồi. Thôi ngã cái cây của mẹ rồi. Rồi. Thôi. Con làm ngã rồi. Sao cái cây ngã luôn rồi? Trời ơi, ra em. Kéo cây ngã rồi, bỏ chạy. Ren đi được rồi, Ren giỏi quá. Go. Ryan, go. Good. And daddy, maybe daddy stay in front and he walk to you. Maybe 1 meter distance. Yeah, awesome. Good. Giỏi quá ta. Good job, Ryan. Yeah. Awesome. Thôi đừng đụng vô nấm vô con ơi. I'm gonna get you. Ren hôm nay đi vững được một tí rồi ông bà cô chú ơi. Mọi lần là chỉ chập chững được vài bước thôi, hôm nay đi được nhiều hơn rồi.
Ran thích đi trên cỏ hơn là đi trên đường nha. Em bé ơi, em bé Ran ơi. Ran khoái bước vô cỏ vậy đó hả Ran? Trời, bước bông nữa chứ, bước bông nữa kìa bà ba. Không biết bông đó có ngứa không đó bà ba. Itchy. Don't. Thôi đi ra ngoài đi. Đi vô đây. Bà đang nói Ryan đang khám phá thiên nhiên. Thôi bỏ Ryan vô xe đi bà. Tại vì phải về đi tắm á. Tắm trễ mất công lạnh. Rồi đóng cái an toàn lại.